Xin chào quý vị, chúng ta đã gặp nhau rồi và trong không gian này có những vị khách rất thú vị sẽ đến đây trò chuyện cùng với Minh Đức. Chắc quý vị cũng không phải xa lạ gì với anh đâu, nhưng chắc chắn quý vị cũng đã rất là ngạc nhiên khi gặp lại anh ngày hôm nay. Minh Đức rất vui được tiếp chuyện với đạo diễn Aaron Toronto. Xin chào anh. Hello, chào anh ạ, chào quý vị khán giả. Cũng rất lâu rồi, hôm nay mới lại gặp mà anh Aaron Toronto. Mười mấy năm trước mình có gặp anh trong một số những cái sự kiện ở Sài Gòn. Và ngày đó nếu mọi người hay xem TV thì hay thấy là anh Aaron Toronto xuất hiện trên TV lắm. Anh ấy chia sẻ với rất nhiều công việc khác nhau mà anh ấy làm ở Việt Nam. Nhưng cái đáng chú ý là ngày đấy anh xuất hiện trong một cái hình ảnh có vẻ rất khác bây giờ. Cao này, hơi gầy này, tóc dài lãng tử. Rất gầy luôn. Rất gầy, vì thế trông rất cao. Thế mà hôm nay trông anh cũng hơi có vẻ đầy. Em không có lùn đi em không có lùn đi, em chỉ mập ra thôi. Đấy. Vậy thì tò mò đầu tiên là cái điều gì đã làm thay đổi Toronto như thế? Thì rất là đơn giản là em lấy vợ. Lấy vợ xong thì mập lên, đơn giản vậy thôi. Như vậy thì là suy ra là cô vợ đấy là người có công hay là thủ phạm trong cái việc làm thay đổi hình ảnh này? Đón khách thì phải có cái gì mở đầu thế nhỉ? Em uống chay, em ăn mặn uống chay, không uống rượu bia, không uống trà cà phê. Cũng lạ nhỉ. Thôi vậy thì rất là dễ thôi. Chúng ta sẽ có nước tinh khiết để mời anh. Thì trong lành nhất, trong veo nhất. Dạ. Anh uống chay mà anh có thể hòa nhập được với Sài Gòn mười mấy năm là cái xứ sở nhậu nhẹt này. Có lẽ cũng là một điều hết sức là thú vị. Có thể mọi người cũng đã biết đến anh Aaron Toronto qua những lần chia sẻ của anh ở trên báo. Và hôm nay có lẽ sẽ là một cuộc trò chuyện rất là thân tình. Ở đó quý vị sẽ biết được nhiều những góc cạnh khác, đời thường hơn trong cuộc sống của anh. Cái điều gì ở Việt Nam và Sài Gòn nói riêng nó hấp dẫn anh đến mức mà anh đã gắn bó với nơi đây lâu như thế? Em ở đây từ năm 2004, nhưng mà em học tiếng Việt từ năm 1996. Bởi vì em nói chung là làm công việc trong giáo hội ở bên Mỹ, thì là em quen biết nhiều người Việt Nam ở bên Mỹ thì em học thôi. Em học phim thì em qua đây vào năm 2004 để làm clip cho một bạn của em. Rồi sau đó thì em ở đây luôn. Có lẽ chính vì thế mà mọi người thấy là anh Aaron có vẻ hòa nhập vào đời sống ở Việt Nam rất là nhanh. Đóng phim này, viết kịch bản phim, viết rồi dàn dựng kịch mà đều bằng tiếng Việt. Thế mới hay. Nhiều người thì nhìn về nước Mỹ của anh như là một cái miền đất hứa và mơ ước được đến đó. Thế nhưng mà ở chiều ngược lại thì không chỉ có anh mà mới biết rất nhiều người nước ngoài, người Mỹ đến Việt Nam sống. Anh nhận xét như thế nào về cái sự chọn lựa nơi sống như thế ạ? Cách đây 20-30 năm thì có thể là suy nghĩ đó nó đúng. Nhưng bây giờ thì người ta không hiểu là ở Mỹ thì sống thì cũng khó, không phải dễ đâu. Còn ở Việt Nam thì Việt Nam đang lên. Mình phải hiểu đang phát triển là Mỹ đang xuống và Việt Nam đang lên. Sống ở Việt Nam thì nó là một thứ thì rất là hấp dẫn, mà mình không có nên suy nghĩ là Mỹ là thiên đàng, hay là Mỹ là một cái nơi chỉ có thể ước gì có thể đi Mỹ thì lúc đó là cuộc sống hoàn hảo. Không phải. Ở Sài Gòn này có cái gì hấp dẫn nhất anh và nó níu giữ anh ở đây đến mức mà anh quyết định có một gia đình ở đây luôn? Sức mạnh lớn nhất chỉ có thể nói là duyên thôi, nhưng mà tất nhiên trong cái duyên đó thì có những yếu tố khác. Đúng là em đã gắn bó với Sài Gòn rất lâu, là 15 năm rồi. Không có thành phố nào khác ở trên thế gian này mà em đã sống lâu bằng Sài Gòn. Nói chung là Sài Gòn có một cái năng lượng, một cái sức sống mà không có những chỗ khác. Và những người khách nước ngoài mà đến đây để thăm Sài Gòn thì cũng cảm nhận được điều đó. Họ có thể cảm nhận được một cái sức sống ở đây. Cái sức sống của Sài Gòn nó là cái gì đấy thì có rất là khó mô tả bằng lời, nhưng mà nó rất là hấp dẫn người ta và người ta quyết định ở đây là vì thế. Nhưng mà lúc mà anh mới đến Sài Gòn ở cái thời điểm mười mấy năm trước thì anh có bị một cái người ta hay gọi là culture shock, một cái cú sốc về văn hóa. Em lớn lên ở nhiều nước khác nhau. Em cũng lớn lên ở Mỹ Latin, ở Mexico, ở Nam Mỹ, ở Uruguay. Cho nên là vô đây thì em có thể thích nghi được nhiều hơn so với những người khác. Aaron có nhớ là hồi đấy mình mất khoảng bao nhiêu lâu để mình có thể thực sự trở thành một con người ở nơi đây? Nó không mất thì thời gian đâu. Em đến đây rất là dễ đúng không? Đúng rồi, rất là dễ. Em đến đây là em đã cảm giác rồi, đây là nhà của mình rồi. Em đã có nhiều mối quan hệ thân thiết với người Việt Nam rồi. Người ta cũng thắc mắc là thì mấy người đã thấy cái gì ở Việt Nam hấp dẫn mà đến đây? Chẳng hạn như là ngành của Aaron là về phim, như Aaron nói về phim thì người ta là Mỹ là thiên đường điện ảnh, là Hollywood, là trung tâm điện ảnh của cả thế giới. Tại sao lại phải đến tận Việt Nam để mà làm phim, để mà tìm kiếm cơ hội ở đây? Đó cũng là câu hỏi tốt. Đúng là Hollywood là thủ đô điện ảnh trên thế giới, mà lúc đầu em không hiểu tại sao. Nhưng mà qua nhiều năm cài sự nghiệp ở đây thì bây giờ mình thấy là nền điện ảnh Việt Nam thì nó đang phát triển rất là nhiều. Nhất là trong 6-7 năm vừa qua
Và bây giờ thì em có một cơ hội rất tốt để làm việc trong nền điện ảnh Việt Nam. Hóa ra là theo cái duyên của mình. Một người nước ngoài sống trong một môi trường của một thành phố Sài Gòn mười mấy năm, mà Aaron nhớ nhất là những cái điều gì khiến mình thích nhất ở đây, và có những cái điều gì mà khiến mình sống mười mấy năm rồi mà vẫn còn phải băn khoăn về nó. Nếu mà nói về thiên đàng, Mỹ không phải là thiên đàng, nhưng mà Sài Gòn là thiên đàng về đồ ăn. Từ lúc mà em ở đây thì em đã bắt đầu biết cách để mà thưởng thức đồ ăn. Thì lúc trước thì không, bởi vì cái ý thức của người Mỹ về đồ ăn thì nó rất là thấp. Thì em tự công nhận điều đó rồi. Mà bây giờ cái ý thức của người Việt Nam về ẩm thực nó rất cao. Nó nằm ở trong gen của người Việt Nam. Cao thấp ở đây là hiểu như thế nào ạ? Ví dụ đấy là một ví dụ thôi. Lúc mà em mới tới đây, em sống ở gần chợ Phạm Văn Hai, là ở đằng sau chợ, trong một cái nhà ở trong đó có một bà bán bún riêu. Em hay xuống nhà mà ăn sáng ở đó. Bà bún riêu thì nói với em là cái món này nó rất là mát. Mà em thắc mắc, không hiểu nó mát gì mà mát, thì thấy cái nó bốc hơi liền. Thì nó đâu có mát, nó nóng quá. Mát gì nữa mà mát. Nhưng mà em không hiểu là mát trong người là gì và nóng trong người là gì. Thì từ từ em hiểu. Và lúc đầu em không tin, không có kiến thức đó trong cái nền văn hóa của Mỹ. Đúng rồi. Một cái ý thức là cái đồ ăn đó nó sẽ ảnh hưởng tới cơ thể của mình như thế nào. Có thể người Mỹ chỉ nghĩ là cái này ngon hay là không ngon. Đúng rồi. Ốm hay là béo. Đúng rồi. Là như thế. Và Mỹ thì cái gia vị của họ nó rất là đơn giản. Mặn là mặn, còn ngọt là ngọt. Thì không có cái nào như là canh chua chẳng hạn mà nó vừa ngọt, vừa mặn, vừa chua, vừa cay. Thì tất cả những cái gia vị đó nó kết hợp lại với nhau để làm một cái món nó rất là thú vị. Nó rất là, tiếng Anh xài cái từ phức tạp, nhưng mà chắc từ đó thì không đúng tiếng Việt, nhưng mà nó rất là đa dạng và rất là thú vị. Rất là hay ở cái chỗ đó, tức là một người Mỹ có thể nhận ra được những cái yếu tố tinh tế trong ẩm thực như thế ở Việt Nam. Nó ngon thì nó ngon thật, nhiều người nước ngoài cũng rất là thích, nhưng mà với nhiều người thì không phải dễ dàng gì người ta có thể làm quen ngay được. Chẳng hạn như là cũng trong món bún riêu chẳng hạn, có những nơi người ta cho mắm tôm. Cũng có nhiều món mà thậm chí tới bây giờ lại không ăn được. Nhưng mà phải nói là lần đầu tiên em ăn phở là ở Mỹ. Em ăn phở là em thấy rất là lạ mà em không ăn được. Mà bây giờ hình dung lại là wow, làm sao mà không ăn được món đó, nó là một món quá tuyệt vời. Bây giờ em không thể sống mà không có phở được. Nhưng mà đối với những cái món mà có khi là mình cố gắng ăn hoài nhưng mà không bao giờ thích nghi được, ví dụ sầu riêng chẳng hạn. Em không ăn được sầu riêng. Thế không chỉ Aaron mà rất nhiều người nước ngoài cũng rất mê ẩm thực Việt Nam. Họ mê những món có vẻ rất là dễ ăn với người phương Tây như là phở này hay là gỏi cuốn này, hoặc một số các món khác. Nhưng mà cũng có những món mà tôi nghĩ là có thể nó là một cái trải nghiệm kinh hoàng đối với nhiều người. Thì đối với Aaron, cái món nào là kinh hoàng nhất trong ẩm thực Việt Nam? Nhiều người nhắc tới cái món hột vịt lộn, nhưng mà em thấy đâu có gì thì cũng bình thường. Thì ăn được cái gì? Cái hình dáng con chim trong đó thì nó cũng hơi ghê, nhưng mà nếu mà lông nhiều quá thì ok cũng hơi ghê. Nhưng mà không sao, thì cái vị của nó vừa là trứng vừa là thịt thì nó cũng ok, cũng ngon, béo cũng ăn ngon. Đúng rồi, ngon mà. Nhưng mà có một cái món mà em ăn mà em thấy là kinh nhất, mà em đã ăn nhiều món kinh ở trên thế giới. Em ăn cái côn trùng ở Campuchia. Campuchia đúng là nổi tiếng với côn trùng. Đúng rồi, ghê lắm. Em ăn cái thịt ngựa sống ở Nhật. Nhưng mà cái món mà ghê nhất mà em từng ăn là con đuông. Con đuông dừa. Con đuông dừa em thấy nó là một cái món rất là bạo lực. Nó còn sống không? Đúng rồi. Thì em nhìn nhận, bởi vì lúc đó là em đi chơi với một số bạn, thì em chơi một cái môn tên là ném đĩa. Ở Sài Gòn là có một nhóm bạn, thì đa số cũng là người Việt Nam, thì cũng có người Tây nữa, nhưng mà mọi người chơi chung rồi sau đó thì dắt nhau đi ăn ở một cái quán nhậu. Mấy bạn của em thách em phải ăn cái đó, thì không bao giờ mà em từ chối ăn một cái món gì đó. Thì em sẽ ăn một lần, ít nhất là một lần. Sau đó em thấy là nó còn sống, nó nhúc nhích. Em sợ, em thấy nó nhúc nhích, bởi vì cái nước mắm nó có miếng ớt nó cay nó khó chịu, đúng không? Thì em suy nghĩ ok, để ăn cái món này mình phải có chiến lược trước. Chiến lược là gì? Mình phải cắn trúng cái đầu nó chết, là chết luôn. rồi sau đó thì nuốt liền.
cho nó xong luôn. Em gấp với cái đũa của em á, em bỏ vô miệng rồi thấy nó nhúc nhích rồi em cắn nhưng mà không bao giờ trúng cái đầu. Em không biết tại sao lại không trúng cái đầu, tại sao lại không chết từ đầu mà lại cho nó hẳn vào miệng mới cắn. Đúng ha. Ý hay không có trúng. Sau đó thì cố gắng ok nuốt đi nhưng mà nó to quá nó không nuốt được. Thì em khó chịu quá thì em cắn rồi nuốt rồi nó nhúc nhích tới cái bụng của em á. Thì ghê quá. Nhưng mà không bao giờ mà ăn cái món đó lần nữa đâu. Như vậy là có thể là cái sự sợ hãi món này là do cái trải nghiệm khi ăn món đấy. Đúng rồi. Hơn là bản thân cái con đó. Đúng rồi, nó bạo lực lắm. Ít ai mà tả cái việc ăn con đuông một cách mà đáng sợ như là Aaron vừa mới miêu tả. Và đó chắc hẳn không phải chỉ là một trong những trải nghiệm kinh hoàng đâu. Có thể có những trải nghiệm khác mà đến bây giờ có thể thời gian mình đã quen rồi thôi. Sống ở Sài Gòn thì người ta nói là không ngồi lê la vỉa hè, không đi vào quán nhậu thì có thể chưa phải là một người Sài Gòn thực sự. Thì trong tất cả những cái mà người ta hay liệt kê về việc một người sống ở Sài Gòn nên trải nghiệm thì có những gì mà Aaron tự tin là mình đã đi qua hết rồi, và có những cái gì mình đến giờ mình vẫn chưa dám. Thật ra thì em không biết. Bởi vì em coi Sài Gòn như là cái thành phố của em luôn. Giống như là một người khách đến rồi hỏi là tôi phải đi đâu, có cái gì hay ở Sài Gòn. Em không biết, em ở đây. Đúng, có lẽ chính càng là người Sài Gòn thì lại càng không biết cái điều đó. Giống như là nghe đồn là có người đi Dinh Độc Lập hay là đi nhà thờ Đức Bà. Thì mặc dù là em có đi đa số trên thành phố thì trong 15 năm, nhưng mà em có khi là mình là người ở đó, mình không có suy nghĩ là mình phải đi đâu, phải làm gì, nhưng mà mình là người ở đó thôi. Với một thành phố mà mình gắn bó với nó nhiều như thế và mình gần như là trở thành một phần của nó rồi, sống trong nó rồi và thấy rất nhiều những cái hay của nó, thì hẳn người ta cũng không khó để nhận ra nó còn có những cái gì mà mình cảm thấy chưa hài lòng. Thực ra thì chúng ta cũng rất khó để gọi thế nào là hài lòng và chưa hài lòng. Ở góc nhìn của Aaron thì anh thấy là có những cái gì ở Sài Gòn mà mình vẫn cảm thấy rằng nếu thế này nếu thế kia thì nó sẽ tốt hơn. Có thể là cái mà cũng hơi bật là cái mức độ ồn ào của thành phố này. Mặc dù là em rất là thích cái việc là mọi thứ nó gom chung lại một chỗ, nó khác so với Mỹ. Vì Mỹ là mỗi người sống rất là rải rác với nhau, thì em rất là ghét điều đó. Nhưng mà ở Việt Nam thì ai cũng sống ngay gần nhau, rồi sống ở ngoài đường, rồi tiếp xúc với nhau ở ngoài đường thì nó rất là hay. Nhưng một cái điểm xấu đối với em là nó rất là ồn ào so với đa số nước trên thế giới. Và em là người mà rất là sống nội tâm, cho nên là em rất thích cái chỗ yên tĩnh. Mà quê của em cũng rất yên tĩnh, nó ở trong miền núi của Mỹ. Nhưng mà có khi là giống như là mình quen với ai đó, có một cái bạn thân của mình, thì lúc nào họ sẽ có cái điểm xấu của họ, thì mình vẫn yêu người đó và chấp nhận họ cũng có cái điểm xấu. Chính vì thế người ta mới gọi là tình yêu với Sài Gòn. Trong cái tình yêu cũng giống như chúng ta yêu một người vậy thôi. Lát nữa tôi sẽ hỏi về chuyện tình yêu của anh Aronto sau. Thì bây giờ để có một chút gọi là thư giãn đi. Ở Sài Gòn by Night thì bao giờ cũng có những giây phút rất là thú vị đối với âm nhạc, và âm nhạc cả về Sài Gòn. Thế thì bây giờ nếu như mà chọn một bài hát mà Toronto yêu thích về Sài Gòn, đó sẽ là bài gì? Em nghĩ là em sẽ chọn cái bài Sài Gòn Đẹp Lắm. Hồi xưa cách đây ngàn kiếp là em cũng đã làm một cái MV cho nhóm nhạc Chiều 666 về bài đó. Rất lâu rồi đấy. Rất lâu, thì hình như là 2005 thì phải. Từ lúc đó thì em cũng ấn tượng với bài đó lắm. Và tới bây giờ thì nó cũng có một cái chỗ nào đó trong tấm lòng của em. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng thưởng thức bài hát của nhạc sĩ Evan, Sài Gòn Đẹp Lắm, cùng với tiếng đàn của bạn là Trần Khắc Thanh Nhật và tiếng hát của Aaron Toronto. Dừng chân trên bến khi chiều nắng chưa phai, từ xa thấp thoáng muôn tà áo tung bay, nếp sống vui tươi nói chân nhau đến nơi này. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Người xe như nước trên đường vẫn hoa màu, người ra thăm bến câu chào nói lao xao, phố xa thanh thang đón chân tôi đến đông vui. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. La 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 la, la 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 la, tiếng cười cùng gió trang hòa niềm vui say sưa. La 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 la, la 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 la, ô đời đẹp quá chẳng bao ý đó.
lòng thương nhớ bao ngày vắng nơi xa. Sớm mai trong tôi bóng hôm nay sẽ không phải. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi, Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Cảm ơn Thanh Nhật rất nhiều. Và tôi nghĩ là anh Aaron phải rất là hiểu bài hát này và phải nghe rất nhiều, bởi vì anh ấy hát đúng cái cách mà người ta vẫn thường hát bài này về Sài Gòn. Đoạn cuối là phải kéo dài ra, tha thiết, ngân nga như thế để bày tỏ cái tình yêu của mình với Sài Gòn. Tôi nghĩ là với cái bài hát vừa rồi thì mọi người càng hiểu hơn nữa cái tình yêu của anh Aaron đối với Sài Gòn. Chúng ta đã nói những câu chuyện có vẻ nó cũng rất là bao quát về cái lý do mà anh đến với thành phố này, cái tình yêu của anh đối với thành phố này. Nhưng mà trong những câu chuyện to thì nó sẽ có những câu chuyện nhỏ. 15 năm mình sống với Sài Gòn như thế thì có những cái câu chuyện nào, có những cái kỷ niệm nào mà nó sẽ là cái hành trang của anh, là cái làm anh sẽ nhớ mãi? Chắc chắn là em sẽ nhớ tới cái việc quen với lại cưới với người yêu và vợ của em là Nhã Uyên. Đó là một ngày rất là vui. Tụi em đã đi từng nơi mà tụi em đã từng hẹn hò ở trong thành phố. Đầu tiên là em đón Gấu. Gấu thì dắt Gấu tới đầu tiên là đập phim Nguyễn Du, Galaxy Nguyễn Du. Bởi vì đó là cái nơi mà có nụ hôn đầu tiên của tụi em. Lúc đó là hôn trong rạp hay là hôn ở trong rạp? Lúc khi đang coi phim luôn. Ở rạp đó thì Gấu đã nhận được một cái miếng mảnh ghép của cái, gọi là gì, cái miếng ghép á, a piece of puzzle. Right. Sau đó thì mình đi cái nơi cái tiếp để đi Fanny's, nơi mà đã ăn kem với nhau. Và sau đó thì ví dụ là đi ăn ở Osaka Ramen, một cái quán rất tiếc là đã đi rồi. Có ramen rất là ngon. Tụi em đã 8 tới 7 giờ sáng ở đó lúc mà hẹn hò với nhau. Thì đi nhiều nơi khác nhau, đi một cái quán hát karaoke ở quận 2. Và sau đó cuối cùng là lên cái khách sạn Caravel, nơi mà đã nắm tay lần đầu tiên. Có cái bar Sài Gòn ấy. Đúng rồi. Chỗ đấy lãng mạn lắm. Đó. Mà ở mọi nơi thì nhận được một cái miếng ghép. Rồi trên cái bar Sài Gòn thì đã ghép lại tất cả các miếng với nhau. Và nó thành một cái hình nói là Gấu lấy anh chứ. Đó là cách của em cầu hôn với tức là đã đi đủ cái số địa điểm mà với bằng cái miếng ghép mà mình đã chuẩn bị sẵn, đúng không? Đúng rồi. Có nhớ là đã chuẩn bị bao nhiêu miếng ghép? Thì hình như là đi cũng 6-7 nơi á. Mà mỗi nơi thì sẽ có một cái bao nhỏ và có nhiều miếng ghép trong đó. Thì phải, thật ra thì ngồi đó thì cố gắng ghép lại thì nó rất khó. Thì không có tìm cách nào để ghép thì thôi, thì em nói luôn cho rồi cái câu đó. Nhưng mà đây là một điều rất thú vị, đúng không? Tức là có thể nhiều bạn sẽ học theo là làm cái miếng ghép. Lúc đó là ngồi cũng 10-15-20 phút thì chưa ghép được. Nhưng mà nó vẫn lãng mạn. Thì một ngày tuyệt vời ở Sài Gòn, có thể là ngày tuyệt vời nhất của em ở Sài Gòn. Là lời cầu hôn. Đúng rồi. Minh Đức cũng có đọc trên báo về cái chuyện tình yêu của hai người. Nhưng mà hôm nay mới được nghe câu chuyện rất là thú vị về những miếng ghép đấy. Có vẻ như mọi chuyện nó rất là êm đẹp. Không thì hai người có những cái lúc nào mà làm những cái điều mà thường ít ai hình dung ra là trong một cuộc hôn nhân với một anh Tây nó có thể xảy ra. Có một lần là cãi nhau, thì lúc đó là em ở quận 2, ở chung cư ở quận 2. Lúc đó là Gấu đòi về. Mà em tức quá, em nói là thôi về đi. Mà em quên là em chở cô ấy đến cái chung cư của em. Cô ấy về là phải đi bộ về. Mà cô ở quận 10. Nhưng mà ít nhất thì cô ấy cũng có thể bắt xe ôm. Không biết. Nhưng mà lúc đó là cô ấy cũng tức nữa. Có thể. Mà ở khu đó thì ngay đường Lương Đình Của thì cũng ít xe ôm này nọ. Và thời đó không có, hình như là không có Grab này nọ. Cũng 5-6 năm trước á. Nhưng mà sau một hồi thì em mới nhớ, chết, thì hình như là cậu không có xe, thì đi về bằng gì? Thì em gọi Gấu, rồi Gấu đã tới tận cái cầu Thủ Thiêm rồi. Từ đi hết cái đường Lương Đình Của tới cầu Thủ Thiêm. Rồi anh xin lỗi, để em chạy qua đó thì để ăn ngồi Gấu một chút. Thì sau đó thì đã quay lại với nhau. Sau đó thì em chở cô ấy về tới quận 10. Không vắt phải đi bộ về. Đúng là một cái kiểu tình yêu đương rất là lãng mạn, giận hờn, đôi khi cũng rất là đáng yêu.
ít nhất là cái việc cô ấy còn có nghe máy, tức là đang trong cơn giận như thế, cơn giận đến mức mà đi bộ chứ không thèm bắt xe ôm hay là taxi hay gì để đi về, mà gọi điện vẫn còn nghe máy và còn nói là mình đang ở đây rồi. Đúng rồi. Tức là hóa ra là giận thì giận chứ làm lành cũng rất là dễ. Vẫn như nhau. Và đến bây giờ thì Aaron thấy là cuộc sống gia đình của mình nó có như những gì mà mình vẫn chờ đợi, vẫn kỳ vọng ở cuộc sống đến từ lúc mình cầu hôn cô ấy. Em quen Uyên chỉ có 1 tuần là em biết là Uyên sẽ là vợ của em. Và Uyên thì mất 2 tuần thì biết là em sẽ là chồng của cô ấy. Một cái duyên như vậy không thể nén được. Tức là nó phải đến với nhau phải không? Đúng rồi. Có lẽ nó cũng là một cái duyên thú vị, như là giống như cái duyên mà đã kết nối Aaron với Việt Nam hay là với Sài Gòn. Một cái nơi mà mình đến, một cái mà mình cảm thấy là không cưỡng được và tôi quyết định là đây sẽ là nơi mình gắn bó. Thì hôm nay qua câu chuyện với anh Aaron và nữ diễn viên Nhã Uyên, có thể quý vị cũng sẽ thấy cuộc sống tình yêu đôi khi nó có những cái duyên lạ lùng như vậy, và không tất nhiên lúc nào nó cũng rất là đầy sự lãng mạn. Và không phải lúc nào thì nó cũng trong mơ như chúng ta vẫn tưởng tượng. Nhưng mà dẫu sao thì có lẽ một phần là bởi vì anh Aaron anh đã được Việt hóa quá nhiều. Anh ấy sống ở Việt Nam đủ lâu, tiếng Việt đủ giỏi để có thể hiểu tâm lý của những cô gái như cô vợ của anh. Ngoài một cuộc hôn nhân tuyệt vời, ngoài một cô vợ tuyệt vời như Nhã Uyên, với là một con gái nữa. Một người con gái một đấy thì được có một gia đình tuyệt vời như thế. Thì bé Heo thì đã sinh ra ở Sài Gòn. Thì Aaron nhận thấy là cuối cùng thì Sài Gòn, cái thành phố này đã cho mình cái điều gì nhiều nhất? Một điều rất là tuyệt vời thì Sài Gòn giúp em hiểu chính em nhiều hơn. Nó cho em những cái vốn sống mà sẽ không có được ở nước ngoài, ở Mỹ. Hiểu được một con người trọn vẹn hơn như thế nào. Em có thể lấy một chút từ đây, một chút từ bên kia, và em hiểu được đời nhiều hơn, em hiểu được chính em nhiều hơn. Đây là những chia sẻ rất chân thành và rất thú vị. Cảm ơn Aaron rất nhiều với những chia sẻ rất là chân thành ngày hôm nay. Quý vị không chỉ hiểu cái câu chuyện của một người đối với Sài Gòn mà còn biết thêm câu chuyện của riêng anh ấy về một người nước ngoài rất thú vị. Xin cảm ơn một lần nữa, cảm ơn Aaron và chúc Aaron cùng với Nhã Uyên và gia đình nhỏ của mình lúc nào cũng tràn đầy tiếng cười, chan hòa hạnh phúc, luôn gắn bó đầy tình yêu với thành phố này, Sài Gòn. Cảm ơn anh rất là nhiều. Đến đây thì Minh Đức và anh Aaron Toronto xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.